Sẵn sàng chưa? Rồi, nên chúng ta sẽ cùng nhau đi qua chương 3 anh chị nha. Đó là những cái tác động kỳ diệu của tiềm thức đúng không ạ? Đầu tiên anh chị, ờ, đầu tiên anh chị nha, có những cái điều mà chúng ta cần phải biết về cái con người vi thường bên trong của mình. Nó có những cái sức mạnh gì và nó tuyệt vời như thế nào được không ạ? Mình muốn có cái niềm tin vào tiềm thức thì mình phải hiểu về bạn ấy anh chị. Mình muốn yêu ai, mình trước khi yêu mình phải hiểu. Và để mà mình tin thì mình phải hiểu mình mới tin được. Có những cái điều anh chị cần nói lại về cái con người vi thường bên trong của mình anh chị nha. Tiềm thức ấy, thứ nhất ấy, sức mạnh tiềm thức là vô hạn, được không ạ? Nó vô hạn tới mức á anh chị, nó có thể là, và anh chị biết không, ở giây phút này ngay bây giờ chúng ta ngồi đây ấy, tất cả những cái bộ phận trong cơ thể của mình hoạt động ấy là được vận động anh chị nha, và được kiểm soát bởi tiềm thức. Tim của mình nè, sự lưu thông máu cơ thể của mình nè, rồi hệ tiêu hóa của mình nè. Cho tôi hỏi, có bao giờ các anh chị ăn vào và các anh chị phải suy nghĩ rằng là mình ăn này vô cứng quá, ăn này vô dai quá, ăn này vô nó như thế này như thế kia, mà vô không biết bao tử mình có dễ co bóp không? Hay anh chị cứ thích là ăn thôi, một hai ba vô, hai ba bốn ra, đúng không ạ? Thích là uống hay thích là ăn thôi? Có giờ suy nghĩ và lo lắng là đứa này vô rồi hệ tiêu hóa của mình nó không bằng, nó không có khỏe bằng hệ tiêu hóa của cái người kia, hệ tiêu hóa của cái người kia là tập gym rồi nâng tạ đồ nên là khỏe hơn mình đưa này vô chắc hệ tiêu hóa mình nó không dám đâu, nên thôi mình đừng ăn cái này. Thôi chị ăn này không được, chị ăn này vô chị không biết co bóp. Không bao giờ suy nghĩ tới này không anh chị? Hay có bao giờ anh chị cố gắng để duy trì cái nhịp tim mình không? Tại vì các anh chị biết không, các anh chị dùng ý thức ấy, là cái gì mà anh chị tập trung thì các anh chị mới mới dùng tới ý thức được. Còn bây giờ tay thì đang ngắm điện thoại, một cái tay thì đang làm những cái việc khác như là nấu cơm, vừa vừa tám chuyện vừa nấu cơm đi, rồi sao mà tập trung để mà cho tim đập được nha anh chị nha. Nên đầu tiên chúng ta biết là sức mạnh tiềm thức rất là vô hại, mà nó có thể kiểm soát, tiềm thức kiểm soát nhịp tim, sự lưu thông máu trong cơ thể nè, rồi chi phối điều phối hệ tiêu hóa. Nói chung là tiềm thức nó kiểm soát tất cả. Lại là chủ đề nữa. Tôi đang chắc chị là người mới, tự nhiên bảo đúng rồi, có tuổi rồi không dám ăn đồ không tiêu hóa đâu. Dạ vâng, nãy giờ đang nói, đang nói tiềm thức. Tôi cũng không nhắc lại anh chị là chúng ta chưa biết là buổi sáng dung sáng mình đọc quyển gì nha. Chúng ta đang cùng nhau đi qua quyển sách sức mạnh tiềm thức được không ạ? Ừ, nha anh chị nha. Tôi biết quyển sách này có thể mua về đọc thêm. Quyển sách là quyển sách bán chạy nhất nước Mỹ. Nói về một cái bộ môn khoa học, đó chính là tiềm thức. Sức mạnh tiềm thức là một trong những cái bộ môn mà tất cả những người thành công trên thế giới á anh chị, họ đều biết và họ sử dụng nha. Và họ đã tạo ra rất là nhiều cái thành tựu trong cái sự nghiệp của mình nhờ sức mạnh tiềm thức luôn, được không ạ? Ừ. Rồi chúng ta đang phân tích qua chương 3 nha, chứ nãy giờ không có nói gì tới đồ ăn đâu ạ. Ok anh chị ơi. Ừ. Và cái điều thứ hai anh chị, là tiềm thức của mình nó không bao giờ nghỉ ngơi nha, nó làm việc liên tục. Và tiềm thức của mình ấy sẽ cho mình biết những điều mà mình muốn biết nè, nó giải phóng cho mình, đưa mình tới cái kết quả mà mình mong muốn, được không ạ? Và tiềm thức còn là suối nguồn của lý tưởng đó anh chị. Chính nhờ sức mạnh tiềm thức nha, Shakespeare anh chị đã lĩnh hội và truyền tải tới những lý tưởng, gọi là những chân lý vĩ đại ẩn khuất sau những cái con người bình thường sống cùng thời với ông nè. Còn giúp cho cái gì ạ? S. Dale là một trong những cái bác sĩ mà giải phẫu người Scotland á. Ừ. Gọi là những cái năm 1840, suốt một cái năm đó, suốt niên năm 1840 thì những cái phương pháp như gây mê và ET này kia là chưa được sử dụng.
Thì cái thời điểm mà 43 và 46 anh chị, một năm 1843 1846 ấy, thì ông đã thực hiện khoảng 400 ca đại phẫu khác nhau, và tất cả các cái ca này đều chỉ sử dụng gây mê bằng tâm lý thôi. Có nghĩa là nếu mà dùng từ thẳng ra anh chị, nghĩa là giống như là đang sờ sờ như vậy là mình phẫu thuật luôn, mà chỉ thôi gọi là có là dùng cái phương pháp gây mê bằng cái tiếng của mình, là không sao đâu rồi, không có gì đâu rồi, bình thường thôi, xong rồi người ta bị giống như cái đây là cái kỹ thuật của anh chị nha, thôi mới là một kỹ thuật, hiểu mà. Ừ. Và khi mà bác sĩ này ám thị những cái người bệnh nhân của mình ấy, thì ở đây nó có một cái quy luật anh chị, chính là quy luật tác động phản ứng. Và tác động phản ứng anh chị, và các cái kỹ thuật mà để mà chúng ta ám thị tiềm thức của mình ấy, để cài đặt lại tiềm thức của mình những cái lối suy nghĩ mới, tư tưởng mới, những cái niềm tin mới, những ý tưởng mới, những ý niệm mới. Thứ nhất là kỹ thuật ám thị, kỹ thuật ám thị anh chị nha. Ám thị là người khác ám thị vào mình. Thứ hai, kỹ thuật tự kỷ ám thị, tự kỷ ám thị là tự mình ám thị mình. Và thứ ba là kỹ thuật thôi miên. Và trong sách này sẽ có rất nhiều kỹ thuật mà chúng ta sẽ đi cùng với nhau, đi qua cùng với nhau. Các anh chị cứ ghi các cái kỹ thuật đó lại nha. Cái chương ngày hôm nay thì nó khá là rõ anh chị, cho chúng ta thấy là tiềm thức có những cái tác động tuyệt vời như thế nào nè. Ừ. Ok nha, nên đầu tiên chị ghi là tiềm thức của chúng ta nó điều khiển cả cái quy trình sống trong cơ thể của mình nè, và tiềm thức của mình thì nó luôn làm việc. Và cái gì nữa tiềm thức của mình nó không bao giờ nghỉ ngơi nên nó luôn làm việc. Và tiềm thức của mình nó có một cái sức mạnh, đó chính là nó cho mình biết những cái câu trả lời, thu hút cho mình những cái ý tưởng giúp mình đạt được cái mục tiêu, được không ạ? Và tiềm thức của mình có thể mang lại cho mình cái sự độc lập về thời gian và không gian, có thể giải thoát cho mình khỏi những cái nỗi đau và phiền muộn nha, và sẽ cho mình được những cái câu trả lời trước mọi cái vấn đề, bất kỳ đó là vấn đề nào, được không anh chị? Rồi, vậy tổ chức là Tú Đồng chủ trì nha. Vậy thì làm thế nào để tiềm thức làm việc cho mình đây? Ủa, là gì? Ok, làm thế nào để tiềm thức làm việc cho mình đây? Đầu tiên anh chị phải biết được rằng là tiềm thức luôn làm việc cho mình nha. Nhưng mà tiềm thức nó đâu có nghỉ ngơi đâu, nó luôn làm việc mà, hoạt động cả ngày và đêm, dù cho mình có tác động lên nó hay không, dù cho anh chị có ám thị hay các anh chị có khắc ghi lên trên tiềm thức những cái điều gọi là đúng đắn hay không đúng đắn, thì nó vẫn làm việc bình thường nha. Và chúng ta phải biết được rằng là tiềm thức luôn làm việc chứ không phải là mình ngủ rồi nó nghỉ đâu chính như vậy là chúng ta phải gì và sự thật ấy là chúng ta đang làm việc với ý thức nha. Ý thức, mình đang làm việc với ý thức, đúng không ạ? Việc của mình đó chính là gì cần phải lựa chọn cho ý thức là mình đó anh chị.
Nên chúng ta cần phải lựa chọn gì ạ? Làm cho ý thức của mình nè ngập tràn những cái gì ạ? Sự hài hòa, chỉ cho ý thức tiếp nạp những điều này thôi anh chị. Thông qua cái việc nghe thấy, nhìn, trải nghiệm, rồi gì ạ? Thành công, tốt đẹp, vân vân và vân vân. Chăm sóc, kiểm soát, chăm sóc là làm chủ nè, quan sát. Nhiệm vụ của mình anh chị phải chăm sóc nè, nuôi dưỡng nè, làm chủ nè, quan sát ý thức của mình mỗi ngày. Xem bạn nó có đi đâu xa không nha anh chị nha. Là mình đó, ý thức là mình đó, là cái việc mình nói cái gì ra nè. Mình lựa chọn nghĩ cái gì, mình lựa chọn mình nói cái gì, mình lựa chọn mình nhìn thấy cái gì, mình lựa chọn mình làm cái gì. Là mình đang làm việc với ý thức nha. Sau đó ý thức sẽ truyền tải những cái ý niệm mình nè anh chị, ở trong mảnh đất của tiềm thức, cái hôm qua cái gốc cây đó. Và tùy vào cái môi trường hiện tại mà của tiềm thức chúng ta, thì nó sẽ hưởng ứng cái hạt giống đó, cái điều đó nhanh hay là không đang nhanh. Có những cái mục tiêu thì nó cần thời gian tới nhiều năm anh chị, nhưng có những cái là nó rất là nhanh, tại vì chúng ta đã thay đổi gốc rễ của mình rồi. Nên nó sẽ phụ thuộc vào cái môi trường mà tiềm thức của mình đang sinh sinh sôi nảy nở, phụ thuộc cái môi trường mà những cái hạt giống của mình đưa vào trong tiềm thức nè. Thì cái môi trường tiềm thức của mình là môi trường tiềm thức như thế nào. Nên các anh chị đã hiểu lý do vì sao mà mình đặt ra cái mục tiêu ấy, người ta cũng là cái mục tiêu đó mà người ta đến nhanh, của mình đến đang nhanh không. Thì bởi vì đây cái mảnh đất khu vườn nhà mình nè, nó khô cằn rồi, nó thế này thế nọ thế kia, nhưng mà mình không có chịu chăm sóc, mình không có chịu xới đất lên, là mình cũng không chịu thay đổi cái môi trường này luôn, được không ạ? Thành ra là khi anh chị gieo trồng cái niềm tin mới vào thì nó cần cái thời gian, nó là thứ nhất, nó cần cái thời gian anh chị, nó cần cái thời gian nha. Tại vì nó vào đây nó thấy toàn người không phải người bạn nó không, à thấy vô đây lạ lắm quá. Ai vậy ta? Không biết ai luôn. Cái có một cái hạt giống mới nó vô, màu đỏ, nó vô anh chị. Vô đây mình nó có mình nó à, với một cái khu vườn ba mấy bốn mấy tuổi, nó vô mới có mấy ngày, nó còn phải làm quen rồi còn phải ngoại giao đồ nữa anh chị nha. Nên mấy cái mục tiêu của mình có cái nó đang nhanh đấy. Tại vì anh chị gieo một lần ấy là anh chị đâu có tin liền đâu nha. Anh chị chưa tin liền, ví dụ anh chị nói tôi là một người thành công đi, bên trong anh chị tiếng nói nhỏ thật sự là nó đấu nhau ì xèo ở trong đó. Nó sẽ dẫn chứng anh chị, bắt đầu những hạt giống màu xanh nó sẽ trồi dậy, nó sẽ dẫn chứng cho anh chị thấy nè, đây nè, ngày xưa vậy nè, vậy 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 nè, nó lôi về, nó kéo về anh chị. Nó chạy như một cái cuốn, rồi là cuốn phim trong tâm trí mình ấy, về một cái quá trình mình đã không có thành công như thế nào, và mình đã từng như thế nào, đã làm cho các anh chị lung lay cái quyết định các anh chị vừa nói, hoặc cái hạt giống anh chị vừa gieo vào nha. Nó sẽ làm cho mình lung lay á anh chị. Đây mấy hạt giống màu xanh nó sẽ làm cho hạt giống màu đỏ của mình lung lay nè. Và nếu mà lung lay mà các anh chị không có vững tin, rồi các anh chị không có những cái người thầy dẫn dắt ấy, không có cái sự hiểu biết đúng nha, là các anh chị sẽ lấy hạt giống của mình ra luôn, mới gieo xuống xong lấy ra luôn. Ừ. Nên là ở đây anh chị, cái quy luật niềm tin rất quan trọng nha. Và để cho bất kỳ một cái hạt giống nào hay bất kỳ một cái tư duy hay cái gì đó nó trở thành cái niềm tin ấy, thì nó phải thông qua cái việc kỹ thuật anh chị, lặp đi lặp lại nè, lặp đi lặp lại anh chị. Nên là có những mục tiêu anh chị nói một lần ấy, nó chưa có thấm, nó chưa có trở thành cái niềm tin của mình, mà khi mà nó chưa trở thành niềm tin ấy, thì tiềm thức nó sẽ không có thực thi nha. Tiềm thức nó chỉ thực thi những cái hạt giống nào mà nó chắc nịch ở trong đây luôn nè. Nên là các anh chị tin tưởng tuyệt đối, mặc mặc dù bất chấp cho những cái
tiếng nó nhỏ, có những cái tiếng nó to, có những cái hoàn cảnh sự kiện trong quá khứ nó kéo về, nó làm cho các anh chị suy nghĩ là mình làm không được ấy, nhưng anh chị vẫn giữ, vẫn tin tưởng, thì dần dần nó sẽ biến cái khu vườn này hả anh chị ha, nó xới đất lên, nó bứng mấy cái này lên và nó gì ạ, nảy nở thành hoa trái. Anh chị biết biết là có những cái niềm tin mà đến thời điểm mà gọi là tháng 6, có những cái niềm tin mà nó của Tú á anh chị, nó bị giới hạn ấy. Mà tới khoảng gần hơn 3 năm sau nó mới mới tin luôn ấy, hơn 3 năm 4 năm anh chị nha, bằng gần 4 năm ấy. Là anh chị biết rằng là, mà anh chị biết không, thời điểm mà mình chưa tin thì mình không có. Tại sao mình chưa tin? Tại mình thứ nhất là mình chưa thấy ai làm được hết trơn á. Thứ hai là mình thấy mình không biết mình có làm được hay không. Tại vì mục tiêu nó lớn anh chị, nó lớn quá thành ra chưa có tin. Mặc dù là tuyên bố mỗi ngày nói mỗi ngày á. Nhưng mà anh chị biết một điều tuyệt vời gì không, khi mà tin rồi á, tối đạt thì nó cực kỳ nhanh anh chị nha, chỉ trong vòng 3 tháng thôi. 3 tháng là xoay chuyển cục diện luôn. Ừ. Nên là hiện tại anh chị đang có những cái suy nghĩ gì, đang có những cái mục tiêu gì, đang có những cái niềm tin gì á, mà các anh chị thấy là mình chưa có ở bên ngoài cái kết quả đó, thì các anh chị phải hiểu rằng, nên là người ta hay có cái câu là lượng đủ chất đổi. Nghĩa là cái lượng anh chị gieo ấy, hay là cái anh chị chăm sóc ấy, cái anh chị cài đặt ấy, lặp đi lặp lại nó chưa có đủ nhiều anh chị nha. Thành ra là nó chưa có bên ngoài. Anh chị nắm ở chỗ này không? Nên kỹ thuật thôi miên hay kỹ thuật ám thị ngoại vi, kỹ thuật ám thị, từ kỹ ám thị á, nó đều là cái kỹ thuật trong cái việc lặp đi lặp lại thôi. Thứ nhất là các anh chị phải dùng những cái ý niệm, các anh chị phải nuôi dưỡng ý thức của mình bằng những ý niệm về hài hòa, tích cực, tốt đẹp, thành công, là tự mình nói với chính mình nè. Cho nên cái điều quan trọng anh chị nha, là các anh chị đang cảm thấy như thế nào về bản thân của mình, được không ạ? Các anh chị đang gì ạ, cảm nhận như thế nào về bản thân của mình. Các anh chị đang nói với mình mỗi ngày cái điều gì, rất quan trọng. Vậy các anh chị mỗi ngày các anh chị nói với mình điều gì đó, 24 giờ trừ cái giờ anh chị ngủ ra, thì liệu rằng bao nhiêu phút, bao nhiêu giây trong một ngày hay bao nhiêu tiếng anh chị đang nói với mình những cái điều thành công đâu ạ? Hay các anh chị vô Zoom thì các anh chị năng lượng lắm, kết thúc Zoom cái là đâu là vào đấy ngay. Tập trung vấn đề, tập trung vào những cái điều không tích cực, tập trung vào thử thách, tập trung vào khó khăn, tập trung vào không có tiền, rồi tập trung vào thế này thế nọ thế kia. Và anh chị biết không, các anh chị đã tập trung vào cái điều đó bao nhiêu năm nay rồi, thành ra đã trở thành cái lối suy nghĩ của mình anh chị nha. Và cái lối suy nghĩ của mình như thế nào thì cái kết quả anh chị bên ngoài như vậy. Vậy cái việc của anh chị bây giờ phải thay đổi cái thói quen suy nghĩ của mình mỗi ngày, là làm sao là mở miệng ra, lóe lên một ý tưởng nào đó, một cái suy nghĩ nào đó, là phải nghĩ thành công ngay, tốt đẹp ngay, hài hòa ngay, tích cực ngay. Các anh chị phải làm cho cái tiềm thức của mình ấy, ý thức của mình anh chị nha, nó ngập tràn những cái ý niệm đó, thì nó mới gieo vào trong đây được. Vì nếu mà chúng ta là cái người không có sự phát triển cá nhân, không có sự hiểu biết, không có tầm nhìn, thì làm sao mình có cái ngôn từ, làm sao mình có những ý niệm tốt đẹp mình nói với chính mình được. Nên tại sao mà ngày ngày trước có rất nhiều anh chị nha, đọc sức mạnh tiềm thức nhưng mà chưa có thành công. Là đọc xong thì biết ấy, nhưng mà không có biết cái ngôn từ nào sẽ giúp mình thay đổi cuộc sống, cái ngôn từ nào và cái tư duy nào. Thành ra đọc xong mình biết là mình phải gì, ám thị, phải nuôi dưỡng ý thức của mình, nhưng không biết nuôi sao hết trơn á. Đúng hay rất đúng à? Tại vì đâu biết rằng là phải nuôi dưỡng bằng 17 tiêu triệu phú nè, những cái niềm tin của người thành công và giàu có nè, những cái bài cầu nguyện nè,
để trở nên giàu có là như thế nào nè. Những cái tư duy như trả cho mình trước nè. Khi mà các anh chị chép, khi anh chị biết, anh chị đọc quyển sách sức mạnh tiềm thức nha, và kèm với việc mà các anh chị chép cái bộ livestream của câu lạc bộ, là nó sẽ gì ạ? Phối hợp với nhau. Nó sẽ phối hợp với nhau anh chị. Mình nuôi dưỡng mỗi ngày, mình nói cái thông điệp ngày hôm nay là gì ạ? Gọi là tôi có thể làm được mọi việc bằng sức mạnh tỉnh thức. Có phải cho tôi hỏi bao trong số anh chị khi chúng ta chép buổi livestream của câu lạc bộ, cái ngôn từ của chúng ta và cái lối suy nghĩ của mình nó đã khác trước rất là nhiều à? Mình thấy mình thông thái hơn không? Mình thấy cái dữ liệu về ngôn từ của mình nó nhiều nhiều hơn không ạ? Có anh chị ơi. Ngày trước mình cũng muốn nói cái điều này mà không biết diễn tả làm sao á, mà mình rất là muốn nói theo hướng tích cực nhưng mà không có ngôn từ để diễn tả. Bây giờ các anh chị có thể diễn đạt được theo ý của mình. Mình còn lâu lâu mình còn nói gì hôm nay mình không được khỏe, còn ngày xưa mình nói là tôi mệt quá, tôi bệnh luôn rồi. Mà anh chị nói tôi mệt quá, tôi bệnh luôn rồi, tiềm thức nó tưởng là gì à? Mình thích cái điều đó. Tại vì bao nhiêu năm nay các anh chị đã nói với cái điều đó nhiều rồi, nó tưởng bây giờ anh chị đưa vào nó quen thuộc quá, nó tưởng là anh chị thích cái nó auto thực thi luôn. Ừ. Đó nha, nên ta phải hiểu được rằng mình làm việc với ý thức nha anh chị nha. Cho nên hãy giờ nuôi dưỡng ý thức, ngập tràn những ý niệm tốt đẹp, chính đáng, đích thực và hài hòa. Chăm sóc ý thức ngay từ bây giờ nè, lặp đi lặp lại mỗi ngày nha. Nên tôi mới nói anh chị tại sao phải chép livestream nó tham gia cái buổi Zoom của câu lạc bộ như vậy đó. Có lý do đó anh chị, chứ không có cái gì mà câu lạc bộ hướng dẫn anh chị làm mà thừa đâu ạ. Ừ. Rồi, hãy nuôi dưỡng ý thức của chúng ta ngập tràn bởi những điều tốt đẹp nha anh chị nha. Hãy biến nó trở thành cái lối suy nghĩ thường ngày của mình luôn, thì tiềm thức của mình sẽ mô phỏng chính xác theo cái lối tư duy thường ngày mà chúng ta đang có. Rồi ở đây có những cái bài mẫu, có những cái câu chuyện thành công nè anh chị. Thứ nhất là tiềm thức khôi phục gọi là khôi phục nha, gọi là phục hồi thần kinh thị giác. Là có một cái trường hợp đó chính là mọi người trên thế giới anh chị, có truyền tay nhau về một cái nơi chữa lành linh thiêng ở miền Tây Nam nước Pháp. Ừ. Thì có một bà tên Ma Bai anh chị. Thì bà gọi là không, cái mắt của bà không có nhìn thấy được, và tất cả các cái tế bào thần kinh ấy, dây thần kinh thị giác là đã bị teo tóp hết rồi. Ừ. Và người ta bảo là khi mà sau này 1 tháng sau người ta tái khám á anh chị, thì thấy thị giác của bà đã hồi phục. Thì khi mà được hỏi thì bà nói là bà đã đến cái suối suối Thánh Lourdes đó để mà chữa lành. Nghĩa là bà đến đó với một cái niềm tin anh chị nhớ nha, là bà đến đó với một cái niềm tin, là tin tưởng rằng là mình đã khỏe rồi, khỏe rồi. Thì khi bà đến đó anh chị, bà lấy nước thánh của cái suối đó, bà xoa lên mắt nè, rồi bà cầu nguyện, bà đã gieo, như là bà đã gieo nè anh chị. Cái quan trọng nhất nè, đây là bà đã truyền tải liên tục ở trong tiềm thức nè, truyền tải nè, với sự tin tưởng tuyệt đối, không một chút nghi ngờ luôn. Tin tưởng là gieo liên tục, tôi khỏe nè, mắt tôi sáng nè, gieo gieo vào. Đây chính là kỹ thuật lặp đi lặp lại anh chị nha. Đây, nó chính là cái kỹ thuật này nè, gieo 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 cái xong cuối cùng anh chị khỏe luôn, hồi sinh luôn, chữa lành luôn. Ừ. Tiềm thức nó đã hưởng ứng, nó phóng thích cho cái gì ạ? Sức mạnh của chữa lành bên trong anh chị nha. Đó, đây là các anh chị nói với mình mỗi cái gì mỗi ngày mình nói nhiều nha, là bây giờ anh chị đang có luôn. Con sao con lì thế, sao mà chồng của tôi không hiểu tôi, chồng của tôi không giúp được gì cho tôi. Ừ. Được không à? Đó,
Liên tục luôn, gieo vô bà, gieo liên tục. Tin tưởng tuyệt đối nha anh chị, nảy nở thành hoa trái. Nên giờ tôi hỏi anh chị, mỗi ngày anh chị gieo cho mình gì á? Anh chị đang ám thị mình mỗi cái gì mỗi ngày? Anh chị đang nói với mình cái gì mỗi ngày đây? Tôi là 500 sẽ hút tiền, tôi là người thành công, tôi là người giàu có, tôi là người hạnh phúc, tôi là người khỏe mạnh, hay là cái gì? Và nói cái điều này có nói liên tục không, hay lúc nhớ lúc không? Ngày nói một lần nhưng mà còn thời gian còn lại thì nói với mình những cái điều không tích cực. Nếu anh chị vừa nói với mình những điều tích cực nha, sau đó các anh chị một hồi anh chị nói ngược lại những cái điều kia thì nó sẽ bứng mấy cái hạt giống mà anh chị vừa gieo xuống đó. Được không anh chị ơi? Hay là câu chuyện gì ạ? Ám thị có thể kết liễu một sinh mạng ở chương 2 nè anh chị. Đây, một cái người đàn ông, một cái người họ hàng của bác tiến sĩ Joseph Murphy ấy, đi gặp một cái người thầy bói. Đây, khi mà chúng ta chủ động đi gặp thầy bói là mình đã có cái niềm tin về cái người thầy bói này rồi nha. Thì ông đang khỏe mạnh lắm, đến bả phán một câu là không sống được lâu đâu, vài tháng tới là đi nè. Thế là ông đã về vô cùng kinh hãi và tin tưởng cái lời tiên tri đó, rồi lên làm di chúc rồi gọi con cái gia đình về gặp mặt tất các kiểu vân vân. Và ông kiên quyết với cái niềm tin là bà đó là rất là tài năng và rất là giỏi, và lúc nào bà phán cũng đúng hết trơn. Và y như rằng một tháng sau anh chị nha, là ông không được khỏe luôn đó. Và cái điều mà đã làm cho ông đi xa không phải là cái lời ám thị của cái bà đó, không phải là cái câu nói đó đâu anh chị, mà do cái niềm tin của ông dành cho cái câu nói đó. Giống như bây giờ người ta nói mà các anh chị không tin thì không có gì xảy ra anh chị nha. Nếu người ta nói anh chị không làm được mà anh chị bảo là tôi làm được, anh chị không tin, thì cái câu nói đó mà tôi không làm được ấy là họ đang nói họ, tiềm thức của họ nghe. Nên là khi chúng ta học về sức mạnh tiềm thức anh chị, chúng ta rất là cẩn trọng trong việc là chúng ta chơi với ai, nói chuyện cùng ai, và mình sẽ rất cẩn trọng trong việc mình nghe cái gì và lựa chọn tin cái gì, và lựa chọn là gì ạ? Thấy cái gì, nói cái gì luôn. Một lần hai lần thì không sao, nhưng mà nhiều lần thì nó sẽ có vấn đề đó anh chị nha. Nên nếu các anh chị nói các anh chị là một bậc thầy ứng dụng tiềm thức, một thỏi 500 siêu hút tiền, thì các anh chị phải lựa chọn cho mình một cái môi trường anh chị, phải lựa chọn môi trường để tham gia vào, lựa chọn thầy để học, lựa chọn sách để đọc, lựa chọn bạn mà chơi chứ. Ừ, nha. Chứ đừng để cái sự không, những cái người mà họ thiếu sự họ biết, họ ám thị mình. Và cái sức mạnh của sự tự kỷ ám thị, anh chị nó rất là kinh khủng luôn á, là nó có thể kết liễu cả một sinh mạng đó, nếu mà người ta cho phép cái ám thị đó, cho người ta tin tưởng vào ám thị đấy, được không ạ? Và chúng ta hoàn toàn có thể vô hiệu hóa những ám thị không tích cực. Ví dụ khi mà chúng ta nè anh chị có một cái phần kỹ thuật ấy, là có ai đó họ đang cố gắng ám thị mình, họ nói đi nói lại mình những cái điều không tích cực ấy, thì anh chị ghi vào nè. Anh chị sẽ nói là tôi là thủy thủ, tôi là thủy thủ, tôi an toàn nha, tôi là thủy thủ, tôi an toàn. Xong các anh chị sẽ lặp đi lặp lại 3 lần mục tiêu của mình: tôi là người thành công, tôi là người giàu có, tôi là người khỏe mạnh, tôi là người hạnh phúc. Tôi là người thành công, tôi là người giàu có, tôi là người khỏe mạnh, tôi là người hạnh phúc. Tôi có thể làm được tất cả mọi việc bằng sức mạnh tỉnh thức. Các anh chị ám thị ngược lại mình, khi mà người ta vừa ám thị mình xong anh chị nói ngay luôn. Nói nhẩm thôi nha, hoặc nói trong đầu thôi, chứ bây giờ người ta đang kể với mình cái câu chuyện đó, cái mình nói gì người ta nói ủa, coi thường hả? Hoặc là các anh chị ngắt lời cái câu chuyện đó, các anh chị đi chỗ khác đi, nhưng mà tinh tế nha, chứ không phải người ta đang nói mình đứng sầm lên mình đi là rạn nứt mối quan hệ. Các anh chị hay nói là à chị ơi em hơi bận xíu, em đi ra em nghe điện thoại cái nha, xong vô mình nói chuyện tiếp.
hoặc như thế nào đó, mình né đi anh chị. Đây là bậc thầy mini rồi mà còn cứ ham vui ham hố bu vô mấy cái chỗ người ta bàn mấy chuyện đó nữa. Tú mà nghe ai mà hỏi đang bàn tán về cái điều đó không tích cực là Tú đứng lên Tú đi ngay anh chị. Còn mình né né, mình nghe từ xa có dấu hiệu ở đây nó xấu à, mình bắt đầu mình chuồn à anh chị ơi. 36 kế chạy là đường sách, bảo vệ tiềm thức, bảo vệ ý thức của mình chứ. Bảo vệ ý thức của mình là bảo vệ cuộc đời của mình đó anh chị. Ý thức của mình mà nó bị ám thị mấy điều đó mà các anh chị mình sẽ dét nè. Nhiều khi á, mình cứ vô vô tình anh chị đang nghe cái hào hứng quá cái gật đầu liên tục. Ừ, nha. Nên khi mà ai đó ám thị mình từ bên ngoài thông qua truyền thông tư vi báo đài hay là nói chung ám thị từ bên ngoài thì nói là tôi là thị thủ tôi an toàn, xong là ám thị là mình ba cái câu nói ba lần cái mục tiêu của mình, được chưa anh chị? Còn ám thị với chính mình nè là mình tự nói với chính mình những cái điều không tích cực ấy. Tại bên trong của mình nó có hai con người anh chị, con người thành công và con người chưa có thành công. Mà con người thành công mà chúng ta đang nuôi dưỡng mà, thành ra nó còn hơi bé. Cái con người chưa thành công nó to hơn, thành ra nhiều khi nó cũng hơi lớn át cái tiếng của con người thành công anh chị ha. Thì chúng ta sẽ nói rằng là gì ạ? Ứng dụng cái kỹ thuật của bác Caruso anh chị. Hãy bình tĩnh, hãy yên lặng. Nghĩa là mình tự nói với chính mình ấy. Khi mình thấy mình có tiếng nhỏ nhỏ trồi lên nha, hãy bình tĩnh, hãy yên lặng, ta đang nắm quyền kiểm soát. Tôi là người thành công, tôi là người giàu có. Thậm chí nhiều lúc á khi mà tôi một mình anh chị, tôi còn gọi là gì à, giơ tay lên là mình đã tuyên bố là tôi là người thành công. Nghĩa là mình lấy cái sức của mình anh chị, để mình gọi là mình ám thị ngược lại cái điều ám thị ngược lại chính bản thân mình. Tôi là người thành công, tôi là người giàu có, tôi có thể làm được mọi việc bằng sức mạnh của tiềm thức. Yes, mình phải nói to hơn nó anh chị ơi. Chứ mà nó được nuôi hai mấy năm rồi, giờ anh chị tôi là người thành công, tôi là người thợ giàu có. Dạ thôi khỏi nói nha, nói vậy thôi khỏi nói. Cứ mỗi lần mà ở cái không gian rộng anh chị, đứng trước biển nè, nói chung là cái nơi nào mà rộng hay là một cái nơi nào đó mà không có gọi là ít người á, không gian tự do á, cả Tú hay gào lên cái mục tiêu của mình lắm anh chị. Lúc đó mình cảm giác là mình rất là khoan khoái luôn, cảm giác là mình được tự do anh chị, nó rất là sướng. Đó là Tú hay đó là những đó là cái kỹ thuật mà khi mà Tú tự ám thị chính bản thân mình. Những khi mà bên trong mà nói là trời ơi, có làm được không, ổn không vậy, là Tú bắt đầu tao nói được, làm được, hãy bình tĩnh, hãy yên lặng, tao đang nắm quyền kiểm soát nha. Mình đâu có một mình đâu, mình có tiềm thức mà bạn ơi, mình có tiềm thức mà. Và mình nhớ là những câu chuyện anh chị, bản thân tôi nhớ là những cái câu chuyện trong quyển sách tôi đọc nè. Trời ơi, người ta còn giải phẫu được mấy trăm ca đại phẫu, không dùng thuốc tê còn làm được, mắt không khỏe mà còn khỏe được nữa. Nhiều cái câu chuyện lắm nên là tại sao tôi có cái niềm tin rất là lớn với tiềm thức luôn anh chị nha. Nên là ai nói gì nói là tôi vẫn tin, không ngăn cản được bước chân tôi đi đâu anh chị. Cho nên niềm tin nó sẽ đến từ sự hiểu biết. Các anh chị càng gia tăng sự hiểu biết của mình về cái con người phi thường bên trong của mình ấy, thì các anh chị sẽ nhìn tất cả một mục tiêu ấy, không gì là không thể. Nên tôi nói anh chị là phải đọc sách nhiều lên nè. Đọc 4 quyển căn bản của câu lạc bộ trước nha. Thứ nhất sức mạnh tiềm thức, thứ hai là người giàu có nhất thành Babylon, thứ ba là bí mật tiêu triệu phú, thứ tư là quyển phép màu. Đọc đi đọc lại đi anh chị, hãy đọc đi đọc lại 4 quyển này cho đến khi nào các anh chị có 1 triệu đô thì hãy đổi sách. Nhiều anh chị cứ đọc nhiều sách đấy, nhưng quan trọng nè, ứng dụng được chưa? Còn nhiều anh chị nói là kiến thức trong livestream chị chép hết rồi, chị hiểu hết rồi chị không chép nữa, thế đã có 1 triệu đô chưa?
có nguồn thu nhập thụ động là gần 1 tỷ một tháng chưa? Rồi có xe, có nhà, có đồng hồ Rolex chưa à? Hay vẫn đang chụp vào về tài chính, rồi mối quan hệ đã hòa hợp chưa, sức khỏe đã ok chưa? Khi nào mà các anh chị nói là các anh chị ok rồi, các anh chị đã thấu hiểu hết tất cả những kiến thức mà trong livestream của Tú rồi, các anh chị phải tự hỏi mình như vậy nè. Là hỏi như vậy không phải để so sánh nha, mà để mình có cái để mình hướng lên, mình phát triển tiếp. Mình đã có cái cuộc sống như doanh nhân Thanh Tú chưa ta? Nên hôm qua có một chị hỏi Tú á, chị muốn trở thành một người giống như em. Tôi bảo thế chị phải làm một cách để chị nhiễm từ em. Nhiễm từ á anh chị, chép livestream của em, học Zoom của em, làm việc cùng em, tại chỉ là cộng sự thôi mà anh chị. Học tập từ em, ở đâu có em là ở đó có chị là ok. Muốn nhiễm từ đúng không? Khi mà anh chị nào mà nhiễm từ từ Tú á, là cái việc mà anh chị thành công giống như Tú, và thậm chí hơn, là nó chỉ là còn là thời gian thôi. Và chị cũng đã có những thành công rất là tuyệt vời anh chị, chỉ trong vòng 10 tháng thôi. Chỉ trong vòng 10 tháng anh chị nha. Từ một mẹ bỉm sữa mà đã tạo ra mức thu nhập 8 tới 9 con số một tháng, và có doanh nghiệp phát triển ở 5 quốc gia anh chị. Tuyệt vời mà. Đội ngũ gọi là cộng sự của mình thì là 30 người, và phát triển ở 5 quốc gia anh chị. Ừ. Nhiễm từ rồi đó, tại vì ngay từ đầu vô là chị bám sát chúng lắm cơ. Tôi nói bây giờ cái xong chị hỏi giờ chị muốn thành công hơn nữa, nó dạ vâng tiếp tục bám sát chứ làm sao giờ. Nào chị nhiễm hết tất cả tế bào trong cơ thể của chị, nó là cái gì của em á, là tự nhiên bên ngoài nó có thôi nha anh chị nha. Ừ, được không ạ? Nên là cái việc mà các anh chị gặp ai, các anh chị trò chuyện với ai á, nó rất quan trọng nha. Rồi, khắc phục tính cáu kỉnh nè, khôi phục trí nhớ này, trong đây có rất là nhiều cái bài cầu nguyện nè anh chị. Anh chị đọc nhiều, anh chị sẽ có nhiều cái dữ liệu để anh chị có được cái sự định hướng, và các anh chị sẽ có được cái niềm tin đúng đắn cho những cái trường hợp mà này, các anh chị nên dùng cái gì. Ở đằng sau có rất nhiều bài cầu nguyện anh chị nha, nên các anh chị hãy đọc sách trước, và sau đó chúng ta sẽ cùng với nhau phân tích buổi sáng hiểu kỹ hơn, đúng không ạ? Cho nên tôi đọc sách này tôi có cái niềm tin lớn lắm, tôi thấy rằng không có gì không thể, tại vì mình đọc mình có sự hiểu biết mà. Ok anh chị ơi, thì đó là cái chương số 3 anh chị nghe, tác động kỳ diệu của tiềm thức. Ừ. Cái gì mà anh chị khắc ghi vào tiềm thức thì nó sẽ được hưởng ứng hết trơn á. Nên quan trọng là các anh chị nuôi dưỡng cái bạn này như thế nào nè. Đây, nuôi bạn này như thế nào đây? Và một lần nó chưa xi nhê đâu nha, các anh chị phải nói đi nói lại, lặp đi lặp lại đó, bằng kỹ thuật này nè. Chứ một lần nó chưa xi nhê đâu. Phải nuôi dưỡng mỗi ngày cơ, chăm sóc, quan sát, làm chủ mỗi ngày, kiểm soát mỗi ngày nha. Phải quan sát xem bạn đang nghĩ gì, bạn đang nói gì á, mình đang tiếp nạp cái gì vào đây nè, để mà bạn đã đưa đúng thông tin vào đây thì nó mới ra kết quả đúng được anh chị nha. Ra kết quả đúng bên ngoài. Ok mà. Ok, thì đó chính là nội dung trong buổi sáng hôm nay được mà. Và trong số anh chị chúng ta hiểu được bài học sáng nay của mình tôi đi ạ. Anh chị có hiểu được hai cái cách mà Tú vừa chỉ các anh chị, là khi mà chúng ta bị ám thị bên ngoài và ám thị chính mình không? Ý thức đóng vai trò người gác cổng nha, và chức năng chính yếu của ý thức đó là bảo vệ tiềm thức khỏi những ấn tượng sai lầm. Hãy bảo vệ ý thức của mình được mà. Ý thức có chức năng là bảo vệ tiềm thức đó. Ừ. Ok. Những lời ám thị của người khác thực chất là không có sức mạnh nào làm tổn hại tới bạn. Nếu sức mạnh đó có là do bạn đã trao cho họ thông qua ý nghĩ và niềm tin của mình. Và mình hoàn toàn có thể loại trừ những tư tưởng và những phát biểu không tích cực của người khác.
để khẳng định lại những điều tốt đẹp. Chúng ta có quyền lựa chọn cách phản ứng của mình, hiểu anh chị ơi. Nên là những cái điều mà bên ngoài ấy, nó không có tác động gì đến với mình đâu, quan trọng các anh chị thay đổi cái thái độ của mình thôi. Ok không ạ? Ừ. Nên từ nay về sau đừng nói là tôi không thể làm được nha, mà phải nói là dạ tôi có thể làm được tất cả mọi thứ bằng sức mạnh tiềm thức. Ám thị chính mình anh chị, và nếu người khác ám thị mình những điều không tích cực ấy, thì anh chị hãy tự ám thị lại mình, tự nói lại, tự ám thị lại. Còn nếu bản thân mình tự nói với mình những cái điều ám thị không tích cực ấy, thì các anh chị phải tự ám thị chính ngược lại với mình luôn. Ok anh chị. Rồi, tôi sẽ, bây giờ mình hết giờ rồi anh chị, tôi sẽ kết thúc buổi Zoom sáng hôm nay nha. Cảm ơn anh chị rất là nhiều đã đồng hành cùng Tú và câu lạc bộ trong buổi sáng hôm nay. Các anh chị chúng ta sẽ tự thực hành 2 bước còn lại, đúng không ạ? Rắc bụi phép màu cho ngày mới và viết ít nhất đến 10 điều biết ơn. Ok. Ừ. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh chị vào những buổi Zoom tiếp theo. Bye bye.